Bằng lòng đi em, quà cưới anh nhiều.
trai tài lại hiền, dâu rể duyên tình đẹp mến. Nè bằng lòng đi em mình cưới nhau liền. Thank you.
đèn trăng treo tút trên cao, ánh sao trưng muôn ngọn nến lập lòe đom đóm hoa đăng, rước dâu em đi vào làng. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về, tình quê hương mặn nồng. Đồng xanh như gái chưa con, lúa nhung xôn xao chào đón. Bầy chim nghệ sĩ khoe khoang, thấy em đua nhau hòa đàn. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời. Quê hương tuyệt vời, gió mát trăng thanh, ôi gió mát trăng thanh, dù tình ta như sóng dù con thuyền tình. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời. Quê hương tuyệt vời, nước mắt hoa thơm, ôi nước mắt hoa thơm, được tình ta đi tới giấc mơ tuyệt vời. Che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối, vườn cau thơm ngát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà. Vườn cau thơm ngát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà. Đường che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối, vườn cau thơm ngát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà. Show.
sao câu hò điệu lý bớ nàng ơi. Băng qua núi đèo cao cao chập trùng, đưa nàng về dinh xa xuyên lý chung tình. Quan họ người ơi tương tư mà chìm sao, sẽ chỉ luôn kim thiết thương chàng từ lâu. Lòng vợ anh nhé, anh có
anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Tay em đưa lời hát vang mừng ta hạnh phúc, lòng vui lắm em biết không em, hôm nay anh đã là chú rể, được yêu em và được em yêu còn gì vui bằng. Nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên, cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc ê à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc ê à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung
đến cuối cuộc đời. Cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời.
sánh đôi, hạnh phúc nói cười chỉ mong thế thôi. Đến tận cuối cùng từng giây phút trôi, ánh mắt rạng ngời, cầm tay bước đi, tiếng yêu cất lời. Và anh cảm ơn cuộc đời này đã mang em về bên mình để rồi buổi sớm mai khi thức dậy, anh nói rằng hãy yêu anh và bên anh người nhé. Nắm tay anh thật chặt, giữ tay anh thật lâu, hứa với anh một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi thì em yêu ơi xin em hãy cứ tin. Nắm tay nhau thật chặt, cùng giữ tay nhau thật lâu, thề hứa với nhau một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi thì đôi ta cũng sẽ không xa rời. Sánh đôi, hạnh phúc nói cười chỉ mong thế thôi. Đến tận cuối cùng từng giây phút trôi, ánh mắt rạng ngời, cầm tay bước đi, tiếng yêu cất lời. Và anh cảm ơn cuộc đời này đã mang em về bên mình để rồi buổi sớm mai khi thức dậy, anh nói rằng hãy yêu anh và bên anh người nhé. Nắm tay anh thật chặt, giữ tay anh thật lâu, hứa với anh một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi thì em yêu ơi xin em hãy cứ tin. Nắm tay nhau thật chặt, cùng giữ tay nhau thật lâu, để hứa với nhau một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi thì đôi ta cũng sẽ không xa rời. Nắm tay nhau thật chặt, giữ tay nhau thật lâu, hứa với nhau một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi thì em yêu ơi xin em hãy cứ tin. Nắm tay nhau thật chặt, giữ tay nhau thật lâu, hứa với nhau một câu sẽ đi trọn đến cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi thì đôi ta cũng sẽ không xa rời. Lãng du bềnh bồng mang tim ta đến nơi tình hồng, hỡi những chiếc hôn kia nồng nàn, xin đừng trôi qua mau. Anh sẽ không ưu sầu khi đời anh có em. Ta sống trong tiếng cười khi cùng đi bên nhau, người ơi. Dường như lung linh trong nắng giang, ai đang nô đùa ngoài sân. Dường như vu vơ trong gió, gió chợt nói với anh điều gì. Trái tim mình sẽ chẳng đổi thay, và em yêu ơi hãy đến
cho vòng tay ấm thêm mỗi ngày. Cùng anh đắm say nên bao câu chuyện thân tiên, chỉ anh và em. Làm du bềnh bồng mang tim ta đến nơi tình hồng. Hỡi những chiếc hôn kia nồng nàn, xin đừng trôi qua mau. Anh sẽ không buồn sầu khi đời anh có em. Ta sống trong tiếng cười khi cùng đi bên nhau. Người ơi, dường như lung linh trong nắng sáng, ai đang nô đùa ngoài sân. Dường như vu vơ trong gió, gió chợt nói với anh điều gì. Riêng ly này tôi chúc cháu tân làng.
xin mời cô bác, ta cùng giải khát cứ uống mừng xuân sang. Quê mình khang trang, tưng bừng gã cưới khiến chúng tôi cũng rộn ràng. À, cô nào mà ở quá, anh nào mà ở giá, năm mới mừng ăn ra, tôi thề sống pha, qua nhà mai mối cho ấm êm cái tình. Tôi hết rồi đây, đám cưới vui ai đâu có là rầy. Nè anh Tám nhìn hoài chi chị Sáu, cùng ly với bà xui đi cái đã. Xuân năm này anh đám cưới cho con, sang năm rồi anh cưới tiếp cho vui. Xuân của lòng ta là không có tuổi già. Tôi xin chúc muôn nơi xuân của lòng ta và xuân đến mọi nhà.
bâng khuâng chẳng nghĩ rõ, ai bâng khuâng ai đứng ở trong mi gió lạnh, gió lạnh chiều hồi im, ai bâng khuâng mãi ở tìm trong chiều hồi im. Em ở đâu, ở đâu để anh mãi đi ngờ tìm, em ở đâu hội tìm trong bao lời nói, một tiếng nói ân tình, tìm trong bao giọng hát, điệu hát cây trúc tiếng hát với nụ cười đang gọi mùa xuân tới, sợi dây đàn lại nối cho quan họ trao duyên, tìm trong bao vành nón một dáng nón ba tầm, tìm trong bao tà áo một sắc áo tứ, cây đu trao lệch trời, gió thổi bay tóc rối chiều xuống đầy đầy núi, anh mãi mãi ở tìm. Bâng khuâng chẳng nghĩ rõ, ai bâng khuâng ai đứng ở trong mi gió lạnh, gió lạnh chiều hồi im, ai bâng khuâng mãi ở tìm trong chiều hồi im. Em ở đâu, ở đâu để anh mãi đi ngờ tìm, tìm trong bao lời nói một tiếng nói ân tình, tìm trong bao giọng hát điệu hát cây trúc xinh, tiếng hát với nụ cười đang gọi mùa xuân tới, sợi dây đàn lại nối cho quan họ trao duyên, tìm trong bao vành nón một dáng nón ba tầm, tìm trong bao tà áo một sắc áo tứ thân, cây đu trao lệch trời, gió thổi bay tóc rối chiều xuống đầy đầy núi, anh mãi mãi ở tìm trong gió hội lim, anh tìm ai tìm ai, anh mãi tìm em. Buồn hiểu cũng khó đôi
nỗi đau buồn nhẫn nô là lòng thay chứ tôi dò về kia còn như này có thương nên tôi phải đi tìm mai có nhớ người lại sang trời sau chưa là sầu về sầu về một tiết ni riêng ô là tháng riêng mày áo yêu cũng có cô kiêng người mặc ô là cho ai chứ tôi sầu về kia còn như này có thương nên tôi phải đi tìm mai có nhớ người lại sang trời sầu chứ là sầu về sầu về một tiết ni hai ô là tháng hai mong trời cũng có ra đài người đau là hai hoa chứ thôi sổ về kia còn như này có thương nên tôi phải đi tìm mai có nhớ người lại sang trời sổ chứ là sổ về Boom!
dân ca giận mà thương sao mà giá diệt thế, ôi câu ca nặng tình nặng nghĩa, có lúc nào em giận anh không, có lúc nào anh giận em không, để thương suốt cả ngày em giận khi xa nhau chẳng còn mà thương rộng dài thế. Anh nhớ ngày, anh nhớ đêm, giận mà thương xoáy lòng anh đó, thương mà giận dễ gì đã có, anh chỉ tìm thấy ở em thôi. Một miếng trầu dẫu rằng vẫn tiếc qua cầu dòng
họ bay. Và quý vị đang đến với làn điệu dân ca quan họ khách đến vui chơi nhé. Trai thật là ok.
trai bên gái ai nấy cũng cười thật tươi. Ngày xuân hoa lá khoe màu tươi, muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền lên mối duyên trầu cau. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xứng lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên trầu cau. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai là hăng hái chứ bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùng vầy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tam, tôi tính năm này đã cưới luôn cho thằng Sáu. Anh tính cái cho rồi, cái tôi với anh đây mặn xui. Ông xui cũng đang nói với bà xui, dâu giới để hiền nó xứng quá chị xui ơi. Chứ ngày hôm nay chị em sắp nhỏ nó xong rồi, nếu tiễn cho tụi mình tính luôn chuyện chị với tôi. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau để trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu sáng ngời. Cho nhau môi mặn hướng nồng, cho nhau nụ hồng còn chính nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật là ngoan. Ô vui quá xa trời ơi, ô vui quá xa chị ơi, ô vui quá xa anh ơi, ô vui quá xa bà ơi, ô vui quá xa. Bà con ơi,
quý khách, kính thưa toàn thể các ông, các bà, cô dì, chú bác của hai gia đình và bạn bè của hai cháu Phong và Thúy. Hôm nay, qua thời gian các cháu tìm hiểu nhau, yêu thương nhau, hai cháu đã nhất trí báo cáo bố mẹ hai gia đình, đã nhất trí hôm nay ngày lành tháng tốt, gia đình họ nhà trai có cây dầu đón cháu về để tổ chức lễ thành hôn, trước mắt có cây dầu để lễ gia tiên, xong đón cháu về để lễ thành hôn. Mời các cụ, các ông, các bà, hai họ, gia đình, các bầu bạn của các cháu ăn dầu uống nước mừng hạnh phúc cho cháu. Hai cháu xin một tràng vỗ tay. Sau đây xin kính thưa các quý vị khách quý, kính thưa các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác, hai họ, hôm nay là ngày hạnh phúc nhất của hai cháu chúng tôi, xin hồi hôn một tràng vỗ tay chúc mừng. Thay mặt họ nhà gái, tôi xin trân trọng kính mời hai họ ăn trầu uống nước uống thuốc để mừng hạnh phúc cho hai cháu chúng tôi. Tiến ngồi ôm một tràng hôm nay. Thay mặt gia đình họ nhà gái, tôi xin kính chúc sức khỏe đến các quý vị đại biểu, khách quý cùng các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác mạnh khỏe, hạnh phúc, thành đạt trong cuộc sống. Xin cảm ơn. Dạ vâng, xin cảm ơn Happy Girl và trường này mà được gái rất nhiều và rất nhiều. Và vâng, xin mời hai bác đã tình nhau kết tình ra kể từ bình họ là xã ta hiện đà của một chàng rể ạ. Vâng, và xin mời hai bác đưa chú rể. Vì
em luôn đẹp nhất khi em cười, vì em luôn là tia nắng trong anh không xa xôi. Nhất khi em cười, vì em luôn là tia nắng trong anh không xa rời. Vì em luôn là tia nắng trong anh không xa rời. Thank you.
bị tiến vào trong trung tâm nhiệt tới của đây. Ngày ban tổ chức chúng tôi xin được kính đề nghị tới bộ phận đón khách cũng như bộ phận lễ tân của gia đình hãy cùng nhanh chóng triển khai chờ khâu thuốc nước ánh đèn. Đã bước vào phía trong cổng hoa của gia đình ở nhà trai của chúng ta. Theo sau là sự hiện diện sự có mặt của các cô cậu, các bà, các bác, các cô, các chú. Xin được trân trọng thay mặt cho gia đình, mời cô cậu chú rể sẽ trở về vị trí danh dự của mình. Mời các cô cậu, các bà chúng ta sẽ cùng bước vào phía trong nhà trong để những vị đại diện cho ban đạo của hội nhà trai sẽ đón tiếp toàn thể có quý vị khách quý. Chúng tôi đến lễ thành hôn ngày hôm nay. Vâng, thưa quý vị, và trong những tâm điểm trọn vẹn những chương trình lễ thành hôn của anh Phong và Minh Quý trong buổi chiều ngày hôm nay, một lần nữa xin được trân trọng kính mời. Đón người thân trong nhà xin được trân trọng thay mặt cho gia đình này. Và lúc này xin được hân hoan nồng nhiệt chúc thơ tình của núi. Xin được mời lên trên sân khấu ngay lúc này sự hiện diện sự ra mắt của hai nhân vật chính ngày hôm nay, đó chính là chú rể anh Phong và cô dâu Minh Thúy. Xin mời bạn cùng ôm bó hoa tươi thắm bước lên lễ đài tình yêu và hạnh phúc. Và xin mời các quý vị khách quý bên dưới chúng ta sẽ cùng dành một tràng vỗ tay thật to, thật rộn rã để cùng chúc mừng hạnh phúc cho đôi nương chú rể anh Phong và cô dâu Minh Thúy trong chương trình đại lễ thành hôn ngày hôm nay, được không ạ? Một tràng vỗ tay từ toàn thể các quý vị khách quý được rồi ạ. Trân trọng cảm ơn quý vị rất nhiều ạ. Vâng, và kính thưa quý vị, lúc này thì xin mời quý vị chúng ta cùng tập trung ánh mắt cao độ của mình về phía lễ đài tình yêu và hạnh phúc này, chứng kiến nghi lễ thành hôn của đôi bạn. Và thật đúng là hôm nay thì sum họp chúc mai để tình trao một khắc nghĩa dài trăm năm, mà hôm nay tứ hải giao tình, tuy rằng bốn biển nhưng sinh một nhà. Và ngày hôm nay thiên thời địa lợi nhân hòa, có nắng trong mưa và có mưa trong nắng, và thời tiết rất là đẹp để cho đôi uyên ương ngày hôm nay anh Phong và Minh Thúy nên duyên vợ chồng. Và kính thưa toàn thể quý vị, yêu nhau thì mấy núi cũng leo, mấy sông cũng lội, mấy đèo cũng qua, yêu nhau chẳng ngại đường xa, đá vàng cũng quyết, phòng bà cũng liều. Ngày hôm nay được sự nhất trí của hai chính quyền địa phương, được nhất trí của hai bên gia đình, và đặc biệt được sự đồng tình của hai trái tim cùng chung một nhịp đập, chú rể anh Phong và cô dâu Minh Thúy.
vào thời khắc trọng đại này, ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng tuyên bố buổi lễ thành hôn của đôi bạn trẻ chính thức bắt đầu. Xin quý vị chúng ta cùng dành một tràng vỗ tay thật to hơn nữa để cùng chúc phúc cho đôi nam được không ạ? Quý vị cũng như những tràng pháo đã dành tặng chúc phúc cho đôi bạn trẻ. Kính thưa toàn thể có quý vị thân mến, ca dao tục ngữ xưa thường có câu nói rằng thật đúng là cây có gốc mới xanh cành tươi lá, nước có nguồn mới hiểu được bề đẳng sông sâu. Có được ngày vui, ngày hạnh phúc lớn lao như ngày hôm nay, đôi bạn trẻ của chúng ta không thể quên được công ơn sinh thành, dẫn dục của bậc làm cha, làm mẹ. Và cũng đặc biệt không thể quên ơn được sự vun vén, bồi đắp của hai bên gia đình đã tạo dựng cho đôi bạn trẻ của chúng ta có được một ngày vui, ngày hạnh phúc lớn lao như ngày hôm nay. Ngay lúc tại đây, ban tổ chức của chúng tôi xin được trân trọng kính mời vị đại diện cho phái đoàn của họ nhà trai cũng như vị đại diện cho phái đoàn của họ nhà gái sẽ cùng hiện diện trước lễ đài tình yêu để có những lời phát biểu trao dâu và nhận rể. Trân trọng kính mời hai vị đại diện cho hai bên gia đình đến kết nghĩa giao hòa trăm năm. Và để mở đầu cho nghi lễ phát biểu trao dâu nhận rể ngày hôm nay, ban tổ chức của chúng tôi xin được trân trọng kính mời vị đại diện cho phái đoàn của họ nhà gái sẽ có những lời phát biểu đầu tiên. Trân trọng kính mời bác ạ. Kính thưa các quý vị đại biểu khách quý, kính thưa các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác, thưa toàn thể hội hôn, hôm nay là ngày hạnh phúc nhất của hai cháu chúng tôi cùng hai gia đình chúng tôi. Một tràng pháo tay chúc mừng hạnh phúc. Thay mặt gia đình họ nhà gái thì tôi xin phát biểu ý kiến là được sự đồng ý của Ủy ban Chính quyền Nhân dân hai xã, hôm nay hai họ cùng hai gia đình tổ chức làm lễ thành hôn cho hai cháu Minh Thúy và Anh Phong. Xin hội hôn một tràng pháo tay chúc mừng. Kính thưa hội hôn, thay mặt gia đình họ nhà gái, tôi xin công nhận cháu Minh Thúy từ giờ phút này làm vợ, làm dâu, làm con bên họ hàng nhà trai. Và cũng từ giờ phút này bên họ hàng nhà gái chúng tôi nhận cháu Minh Phong làm rể, làm con họ hàng nhà gái chúng tôi. Xin hội hôn một tràng pháo tay chúc mừng. Vâng ạ, rất là tuyệt vời đúng không ạ? Thay mặt gia đình họ nhà gái, tôi xin gửi lời kính chúc sức khỏe tới các quý vị đại biểu khách quý cùng các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác, hai họ mạnh khỏe, hạnh phúc, thành đạt trong cuộc sống. Xin cảm ơn. Vâng, rất là tuyệt vời ạ. Những lời phát biểu hết sức là tuyệt vời của bác đại diện cho phái đoàn của họ nhà gái ạ. Thật đúng là nhà gái thì đã phát biểu rồi, nhà trai cũng sẽ có đôi ba câu đáp từ. Ngay sau đây xin được trân trọng kính mời bác đại diện cho phái đoàn của họ nhà trai sẽ có những lời phát biểu cảm ơn. Xin được trân trọng kính mời bác. Alo, alo, tôi đỡ lời của họ nhà gái vừa đại diện phát biểu. Kính thưa các cụ, kính thưa quý khách, kính thưa toàn thể hội hôn, qua thời gian cháu Phong tìm hiểu cháu Thúy, hai cháu hiểu nhau, đồng ý nhau, hai báo cáo bố mẹ, hai gia đình nhất trí hôm nay gia đình họ nhà trai tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu. Xin đại diện gia đình xin mời các cụ, các ông, các bà, toàn thể hội hôn ăn giàu uống nước mừng hạnh phúc cho hai cháu. Xin một tràng vỗ tay. Báo cáo các cụ, toàn thể hội hôn, hai cháu Thúy và cháu Phong, hai cháu đã được Ủy ban xã Long Thanh đăng ký kết hôn. Hôm nay ngày đẹp, ngày lành tháng tốt, tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu rất là long trọng, vui vẻ. Xin một tràng vỗ tay chúc mừng hạnh phúc hai cháu. Tôi đại diện gia đình và nhà trai xin cảm ơn các cụ, các ông, các bà, bạn bè của cháu Thúy, họ nhà gái đưa cháu về nhà chồng. Tôi đại diện gia đình họ nhà trai xin nhận cháu dâu. Kể từ giờ phút này,
dâu hiền dề thảo của hai gia đình. Tôi đại diện gia đình xin toàn thể hô hôn một tràng vỗ tay mừng hạnh phúc hai cháu. Tôi xin chúc hai cháu mạnh khỏe, hạnh phúc trăm năm. Sau một năm con bồng con bé, chúc toàn thể hộ hôn ăn giàu uống nước, mừng hạnh phúc cho hai cháu được thành công tốt đẹp. Cuối cùng tôi không biết nói gì hơn, kính chúc các cô, các ông, các bà, toàn thể hai họ, bạn bè của hai cháu bớt chút thời gian hôm nay đến dự buổi lễ thành hôn của hai cháu được long trọng vui vẻ. Tôi đại diện gia đình xin cảm ơn toàn thể hội hôn, xin một tràng vỗ tay. Kính thưa toàn thể quý vị, ý kiến này hết ạ. Một tràng pháo vỗ tay thật lớn của toàn thể quý vị. Rất là tuyệt vời ạ. Và bây giờ xin được trân trọng kính mời hai bác sẽ cùng bước vào phía trong nhà trong. Chốc anh quên đi bao phiền ưu, nhắm mắt lại và mong sao em có thể hiểu. Từ lúc em bên cạnh anh thấy cuộc sống ôn hơn nhiều, nhiều lần giận hờn nhau đôi chúng ta từng phải nói chia tay mà. Và cớ sao em vẫn luôn là người thứ tha. Anh cảm ơn trời đã trao anh người con gái tuyệt vời, chỉ muốn bên em và yêu em đến hết cuộc đời. Người tuyệt vời nhất là em, chẳng ai khác ngoài em. Và lý do anh cho là em luôn luôn tuyệt vời nhất, biết lắng nghe, biết chịu đựng, biết sẻ chia. Anh biết cả đời này anh không gặp ai tốt hơn em. Cảm ơn em đã vì anh suốt quãng đường vừa qua, đã thứ tha cho anh nhiều lần anh dối trá. Anh hiểu rằng anh rất may mắn khi được em ở bên cạnh, muốn thấy nụ cười nở trên môi, hạnh phúc chỉ thế thôi là em. Mang cho em những tiếng cười, mang cho em những dáng người bên cạnh em mãi thôi. Từ giờ anh cố gắng chẳng để em phải u buồn. Từ giờ về mai sau dành em mọi điều em muốn. Nhiều lần giận hờn nhau đôi chúng ta từng phải nói chia tay mà. Và cớ sao em vẫn luôn là người thứ tha. Anh cảm ơn trời đã trao anh người con gái tuyệt vời, chỉ muốn bên em và yêu em đến hết cuộc đời. Người tuyệt vời nhất là em, chẳng ai khác ngoài em. Và lý do anh cho là em luôn luôn tuyệt vời nhất, vì em từng biết lắng nghe, biết chịu đựng, sẽ chia. Anh biết cả đời này anh không gặp ai tốt hơn em. Cảm ơn em đã vì anh suốt quãng đường vừa qua, đã thứ tha cho anh nhiều lần anh dối trá. Anh hiểu rằng anh rất may mắn
cô dâu không bao giờ nhớ được, đúng không? Và ngày hôm nay thì dưới sự chứng kiến của toàn thể quý vị quan khách quý thì xin mời hai bạn sẽ trao cho nhau một cử chỉ yêu thương nồng thắm nhất nhé. Hai bạn quay mặt vào nhau. Vâng ạ, lúc này xin mời cô dâu chú rể sẽ cùng quay mặt vào nhau đi ạ. Đấy, cô dâu sẵn sàng tay ạ. À, xin mời chú rể sẽ lồng đôi bàn tay thật chắc chắn của mình vào khu vực mềm mại nhất, đó chính là eo của cô dâu ạ. Vâng, xin mời cô dâu để hai tay của mình vào chỗ cứng rắn nhất của chú rể. Đó chính là bờ vai, đúng không? Và mà ngay sau đây chúng ta sẽ cùng đếm ngược để một nụ hôn đồng cháy nhất đôi cô dâu và chú rể dành cho nhau. Và một nụ hôn hợp lệ nhất, đó chính là một màn khóa môi tuyệt vời của hai bạn. Chúng ta cùng đếm ngược nhá. 3, 2, 1, xin mời. Xin mời. À, quý vị chúng ta thấy đã được chưa? Đã chấm được chưa? Vâng, và kính thưa toàn thể quý vị, lúc này thì thể theo nguyện vọng của cô dâu và chú rể chỉ có trong phim Hàn Quốc mới có, nhưng ngày hôm nay anh Phong và Minh Thúy sẽ thực hiện trên lễ đài tình yêu hạnh phúc của mình, đó chính là màn tung hoa dành cho tất cả những bạn nam, những bạn nữ, những bạn chưa có gia đình. Những một xin một. Vâng, có lẽ là lúc này là cô dâu mong muốn bó hoa tươi thắm nhất đời của mình ngày hôm nay sẽ dành cho một người xứng đáng nhất, một người bạn của cô dâu và chú rể. Và ban tổ chức chúng tôi cũng có ngày tổ chức vui hai họ dạp nhà, Phong Vân phấn khởi thật là mừng vui. Hai cháu ơi bà giận mấy lời, nhớ công cha mẹ hai cháu thời không quên. Bây giờ thời đại tiến lên, hai cháu mạnh khỏe làm nên vững vàng. Bà chúc cho răng cháu ăn năm con bồng con bé. Thứ nhất là hai gái hai trai, nội ngoại phấn khởi lắm rồi. Chúc cho hai cháu đời đời yêu nhau. Xin hết ạ. Đám cưới em là cô dâu, đám cưới chú rể là anh. Và sau ngày mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi xinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly. Cầu chúc trên con đường đi. Ngập tràn tình yêu mình chia sát bao vui buồn. Ta bên nhau tới đầu bạc răng long. Ngồi viết thiệp cưới mà em như mơ, ngồi ngắm anh cưới lòng em vui thẫn thờ. Sau bao nhiêu tháng năm đợi chờ, giờ em rạng rỡ vây cưới cô dâu. Nụ cười mẹ cha nao nức trẻ thơ, bạn bè chúc phúc lòng anh bao bất ngờ. Anh hạnh phúc như chưa bao giờ, nguyện bên em xây ngôi nhà ước mơ. Đám cưới em là cô dâu. Đám cưới chú rể là anh. Và sau hôm nay mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi xinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly. Cầu chúc trên con đường đi. Chàng tình yêu mình chia sớt bao vui buồn. Ta bên nhau tới đầu bạc răng long. Ngày cưới hạnh phúc. Ngồi viết thiệp cưới mà em như mơ, ngồi ngắm anh cưới
chúc phúc lòng anh bao bất ngờ. Anh hạnh phúc như chưa bao giờ. Nguyện bên em xây ngôi nhà ước mơ. Đám cưới, em là cô dâu. Đám cưới, chủ rể là anh. Và sau hôm nay mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi sinh. Hạnh phúc, hạnh phúc, ta cùng nâng ly. Cầu chúc trên con đường đi. Trong tình yêu mình chưa dắt bao vui buồn, ta bên nhau tới đầu bạc răng long. Ngày cưới hạnh phúc. Đám cưới em là cô dâu. Đám cưới chủ rể là anh. Và sau hôm nay mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé